This is the place we will be going to tour for 2 hours. The center are the mountains. Hongdan Biendo Lunay. You know. Ang galing, oh. Ganda ng mountain, oh. Oh, diba? Sige. Hulog pa more. Ganda. Oh, maganda, no? Maganda talaga, like Camille. To get, they are protected by the government. Just cat anymore, just go. Oh, corals. Oh. This place is protected. Cứ đi rồi đến mấy giờ thì về. Xong là về à? Oh, the boat. Cô chèo tay bên kia, con chèo tay bên này. Row the boat. This is worth 500 pesos. For 2 hours, we will roam around, boating around in this beautiful island surrounded by mountains. We will enter in that cave. Yeah. The cave we will enter. Kilometers, 50 meters, ay 50 meters. Hang Lam Cave, 60 meters. You will pass it through. Yan naman yung payong. Cave. It's really dark. Ah! Very malaki ang Palawan na cave. Palawan, Philippines. Maganda ang Palawan. This is the dragonfly where Jackie Chan took the movie. Oh, I thought yeah. It's not part of our itinerary. Chinese That's movie. why we just passed by. Chinese movie. Oo. Some Chinese movie they. Yeah. We have seen all of this background, right? Yeah. Đã. Mày nó chạy mất rồi. So another cave tayo. No, Camille. Another cave. We will pass through another cave. That's wonder of the world, no? Gitor sa. Hangbak Cave. Buti walang ahas dito, do? 215 meters. 250 meters. So long way to travel. The third cave. Malapit lang. Oh, the lotus. The flowers of lotus. Oh, you know the seeds. We eat already that seeds of lotus. Very masarap. Ratnong. Oh, ganda. Diba? Big place. So maganda this place. Madam ng tingnan. Oh,
She's very tired already. Oo, you're very tired. Yung marami doon, umikot sila doon. Ganon. Ngayon sila. Oo, di ba? Pauwi na yun sila. Ayun yung ang mga hat, oh. Yan yung mga Sumadsad tayo. Yung kam. Ano yun? Yan yung mga ancient, dati. Ancient house. Oo. Mga tribe ba? Hindi na natin yata kasama tayo dyan. Bababa. Hindi na. Only boating. Yun lang yun, no? Tapos babayaran mo. Diba? Ang dami nila, oh. Nauuna na sa amin. Or going back to base. They are done already. They came from, they are done already. She's alone. They started early. That's why they are coming back to the place where we started. Yeah, they are coming because we wait for special people. Yeah. For how many hours? Maybe 10 hours. Just kidding. Oh, that's the wonder of the world. Oh, you see? God given us the beautiful place. Yeah. Thank you, Lord, for this opportunity. It's sponsored by no other than wow. We can see in Chinese movie. Yeah, we can see in the Chinese movie according to Camille. Because Camille was extra there before in that movie. Oh, there is a lady. Oh, there is an artista. Oh, artist. Yeah, artista. See? Wow, she's sunbathing without swimming. Sunbathing without swimming. Me too. It is strong on. Oh, another cave there. People, you cannot drop because it's only an. Yeah, see. Only dito lang talaga tayo. Only in Vietnam. Hindi tayo pwede bumaba. Oo, sightseeing lang. Oh, they are coming. Another One by one, going to the cave. Yung ay, từ đi bởi vì 320 meters long cave. This one's longer. That the longer pass through. hang thánh Third cave. Hang Chan Chut. 320 meters. Thánh trượt cơ. Tang Chut. Tang Chut. là có một ông vị thánh đi về đây tham quan. Ui, mà Là hay thuốc chữa bệnh cho dân. Cho nên là This cave, she says, before there is a Stalactites. the story here is that before there is a saint came here for outing like this, no? So he because busy to get the Pictures. he was a good person, so he get. Oops. Yeah. That person is a good doctor. Good doctor. Good doctor. So he came here to get all kind of leaves on the mountain to make medicine for the people. But when came here, that's why he fell down and died here. Why he died? He got fell down. That's why he died here. Yeah. And no one saw him. No, his companion from The companion. Lower your head. Because the stalactites will crush your head. Oh wow. This one is big. Oh. wow, this we have to bow down our head. Bow your head. Stalactites. Ganun ba yun? nếu như mà đi như tôi khác là hang động nó nhỏ hơn là vẫn phải chỉnh sửa. Tingnan mo yung mountain. That is the third cave we passed through. Cô làm ở đây lâu chưa? Before pandemic,
có ngày nào không So khách không? 29, 20 years. Ôi, cô nghỉ tay bên này đến con. Em ơi, đoàn mình đến từ đâu? Dạ, con thưa cô, chúng con từ Cần Thơ đến từ Thanh Hóa nhưng mà một số người bị dưng hai người này từ Philippines ạ. Dạ, Philippines à? còn lại với cả Thơ là cùng đến từ Thanh Hóa này thôi con. Nasa likod natin. Nandito ba sila? Nauna yung sa atin. Nasa mag-masbi, kainit. Is this our Tuti. Oh my gosh. Nhóm mình đâu hết rồi. Most of them are Japanese. Vietnamese. Chinese and Vietnamese. Yung umikot lang sila. Yeah. Parang Pinoy. Parang mga Pilipino mukha. This guy. Ang ganda oh. Oh, maganda na. Doon tayo te. Kaso niluto. Oo. Ganda. Wow, beautiful bakla sister. Very Hóa ra đi chữ đó. Để vậy cho bà chụp hình ở đây. Được cái đó kia đi. You send for the this one. May pamay-pay. You read here the Mami đi ra thuyền kia. oh, you follow that spot na. Đuổi thuyền kia đây. Okay, mệt rồi đấy. We are entering another no more cave. Still. Yeah. Tới đền đây là đền thứ hai là đền Suối Tiên. Bây giờ ra mami ơi. Suối Tiên là thờ Thánh Chí Đại Dương bằng Sila. âm lịch hàng năm là Tràng An máu Suối Tiên. À. Suối Tiên công đức Thánh Chí Đại Dương và Wow. À. Nhân thuận có hòa. Yeah. Đoàn mình bây giờ các bạn đi tham quan không? Cho các bác lên tham quan. Nó hỏi thuyền kia đã. Oh! Sao vậy đây? Nè, picture đi. Oh, picture. Đấy. Yeah. Maybe. Đi hợp âm mưu kia. Người tên ta thấy ngay đẹp người tên ta có vào đèn không? Bên mình có vào đèn không? Vậy đi thẳng à? Rồi, cứ đi thẳng này. Tôi tay chứ, đừng quay siêu cái bên nào kìa. Again. Only passing by. We cannot drop because another payment. Mommy, according to me, this is background of Chinese movie. According to her imagination. And the mountain was 100 years ago. It's growing up until it reached the 7th level. So the height, because nabasa siya. Oo. Cô đã sôi nhẹ hơn nữa. Mùi xích ra ngoài mép nữa. You're right. Oh my right? Yeah, you're right. Don't tell to them because they will not tell you you are assuming. Only of us. We are dreaming to be part of this beautiful. Diba? Oh. Wow. God. So amazing creation, no? Back na sila.
kambing. Ah, dalili. There are two babies. Ba con luôn. Baby Lele. Baby Lele. Ba con luôn. Hắn ở mẹ hắn đang cái đó. Mẹ đang con ủa đó. Sao cô? Hai con mẹ với hai con con. À, two mothers, two babies. Bên có cả bố này đâu nữa, đặt 4 con nữa. Two mothers, to lele, lele. Nếu anh ở người dưới nước đó mà chị xin ra anh nhờ. Họ rút lốm hết không chứ? Cảm hưởng phí đi, người ta phí đi. Đó. Cô ơi, sao đổi chỗ cho con đi. Cô ơi, cho con đổi chỗ cái cô nhé. Nice, oh, walang payong. Oh, change place. Ngồi lui ra ngoài một chút nữa đi. Bắt dân là của đằng của ăn mà. Pagod na siya. Magsiuwi na tayo. You'll see the sun. Yeah, yes, we have studied. Royal Hanpong Vulam Royal Step. Before, according to them, the kings gather here. How to win the battle between American? Em ơi, cái bên tay trái. Yeah, between American and Vietnam. Cái bên tay trái là đỉnh vào bên. This is the most beautiful mountain. Hồi nãy ta cũng đi đây The rồi. most beautiful mountain in the world. Rồi qua Yon. Most beautiful. The king was Let's take picture. there. Let's take That's picture. why they called ruler step. Royal step. All kings of Vietnam. But why all kings? đây này, đó. All the royal family. All the royal families stay there. But we cannot stay. Because there. Oh, Didi. Didi, let's go. Didi. Ah, let's go, Didi. Let's go, Didi. This is the. Đây là một đây là. Ayan na pala ang mga ano ng king palace. Palace of the king. There. Antonio. Tapos, That is the ancient people in ancient time. You know, means of their food is fishing. That is the part of the village where the ancient people live. They don't have dress, only short. And the means of their food is fishing, hunting, and of course the fruit of the trees, maybe, no? Root crops. Yeah, that is the ancient village. Hut where they lived before. So very simple life, no? From ancient times. Yeah. The tourists are here. Hello, konnichiwa. Chinhua. Thanh Hóa. Chinhua. Taiwa? Chinhua. Taiwa. Nói hồi đó Thái Hóa. Thanh Hóa nói rõ ra. Đừng có nói Thanh Hóa. Thanh Hóa. Thanh Hóa. Thanh Hóa. Thanh Hóa. Hello. Hello everyone. How's your boating experience so far? Are you happy? Kẻ càng non nó thôi. We reached the final destination. Ito na kami.
This is the destination. Where we start and we madiskarte yung ano nila. Rower. Ay, ang dami oh. Oh. Wow. Wow. Chúng con cảm ơn cô nhiều. Welcome us. Ở đâu cũng mua cái gói này này ở trên đây người ta bán này. The red one. Ang ganda. Oh, dito yung ano eh. Nó không bắt được con nào túm nó thôi mà không lên được. Ang laki niya. Cái này to à? To à?